camera GoPro mới. Hôm nay mình sẽ đập thùng mới quá, giờ đi khui nó thôi, khui hàng. Và bên trong nó có cái gì? Khay để pin, cái này là khay để pin. Rồi tờ mong chính nè, thẻ nhớ, khay để pin, để cho nhớ, pin. Từ đít mới rắc thế. Cái đầu tiên là cái giấy, không biết cái giấy gì luôn. Để coi màu sau. Hướng dẫn cách sử dụng dây sạc, để switch, pin, sạc, này lắp GoPro vào đây. Đầu tiên xài không biết gì nữa. Cảm ơn chính. Mấy ken rất khui, mấy ken gỡ ra thế. Ngoại hình nó nhìn giống y chang GoPro 9 nhé, có mỗi cái chữ này là số 10 và cái chữ GoPro này là màu xanh lá trời thôi, còn giống nhau y chang cái GoPro 9. Không hợp nó chỉ có vậy thôi. GoPro, pin, dụng cụ để lắp vào đáy nữa, nhớ, hay để lắp pin đây, hay lắp pin, sạc. Cục sạc này mình mua đi kèm, có một cục pin này xài quay không đủ. Cục này đang sạc thì gắn vô cái cục này đang xài thì mình lấy cục này mình sạc, đổi nhau để cho tiện.